Kết thúc buổi trao quà cho các học sinh nghèo khó khăn tại xã Phú Trung, huyện Tân Phú, chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá các địa điểm vui chơi thú vị ở nơi đây. Địa điểm dừng chân tiếp theo đó chính là công viên Suối Mơ. Ở đây có bãi đậu xe khá rộng nè. Chúng tôi bắt đầu mua vé để tham quan. Người lớn, trẻ em cao trên 1m4 có giá 120.000 đồng, trẻ em cao 1m đến 1m4 có giá 60.000 đồng và miễn phí cho trẻ em có chiều cao dưới 1m. Đồng Nai không phải là một địa điểm du lịch nổi tiếng nhưng vẫn luôn có những khu vui chơi hấp dẫn đúng với tiêu chí ngon, bổ, rẻ và công viên Suối Mơ chính là một trong số những địa điểm này. Khi đến nơi đây, các bạn hãy để ý các bạn hướng dẫn có chỉ dẫn từng khu vực riêng biệt như khu vực được cắm trại, được trải bạt và sử dụng loa kéo, nhưng không được phép ở khu vực hồ bơi nhé. Khi các bạn đặt chân tới Suối Mơ sẽ được chiêm ngưỡng một không gian vô cùng xanh mát và thoáng đãng. Vào những ngày nghỉ cuối tuần, các bạn có thể tổ chức các buổi đi chơi ngoài trời cùng gia đình, bạn bè hoặc đồng nghiệp đến Suối Mơ để có thể tận hưởng những giây phút sum họp hay thỏa sức khám phá thiên nhiên. Công viên Suối Mơ nằm cách trung tâm thành phố khoảng hơn 100 cây số, được ví như một thiên đường biển trên rừng. Nhờ có sự ưu ái của thiên nhiên mà ở đây có những dòng suối trong vắt, hồ nước hình vòng cung tuyệt đẹp và khu hồ tắm rộng lớn, một địa điểm nghỉ ngơi hấp dẫn và thú vị sau một tuần làm việc mệt nhọc. Nước suối ở đây rất trong và mát bởi vì được khai thác từ các mạch nước ngầm. Những dòng suối nhỏ len lỏi qua các khe đá rồi đổ vào lòng hồ mát lạnh. Đặc biệt, các bạn có thể nhìn thấy cá rong mọc lên từ dưới nước rất là đẹp. Bây giờ mình đi xuống phía dưới khu vực hồ bơi. Chỗ này là quầy dịch vụ bán thức ăn nhanh, đồ bơi và các dịch vụ khác như gửi đồ, cho thuê ghế tre. Giá thuê ghế là 25.000 đồng cho một ghế. Chỗ này là khu vực hồ bơi trẻ em. Nước hồ bơi khá cạn. Tuy nhiên, mình nghĩ khu vực này rất rộng và đông đúc nên khi bạn dẫn các bé nhỏ theo thì lúc nào cũng phải trông chừng các bé, đừng lơ là nhé. Tại đây có rất nhiều loại hình dịch vụ khác nhau, phù hợp với nhiều lứa tuổi. Đối với các bé thì tung tăng, vui chơi thỏa thích trong khu vực hồ bơi trẻ em. Người lớn thì có thể tham gia vào những hoạt động thể thao dưới nước đầy thú vị như ô tô nước, mô tô nước, nhà phao liên hoàn, máng trượt đa làng. Còn đối với những người già ngồi thư thái bên hồ sen hay ngắm nhìn những đàn cá koi bơi lượn dưới nước.
Bây giờ ba mẹ con nhà mình bắt đầu di chuyển qua phía bên kia hồ để trải nghiệm chèo sắp. Khu vực này là nhà phao liên hoàn, chơi mô tô nước. Hai bé nhà mình rất thích vào đây chơi. Tuy nhiên, do hồ bên đây rất sâu, trẻ em sẽ không được vào nếu không có người lớn đi kèm. Rất tiếc mình không đem theo đồ bơi nên ba mẹ con mình mua vé đi chèo sắp. May mắn là trong dịp tháng 8 này, công ty có chương trình giảm 50% giá vé các loại hình dịch vụ nhân dịp sinh nhật 10 năm của công ty, nên giá vé chèo sắp chỉ còn 60.000 đồng thôi nè. Hai bé nhà mình rất thích thú khi lần đầu tiên được trải nghiệm chèo sắp. Ban đầu, mình nghĩ hai bé đã biết bơi, có mặc áo phao nữa, nên một người mẹ có máu phiêu lưu mạo hiểm như mình luôn ủng hộ các bé khám phá bản thân mình. Tuy nhiên, khi chèo ra đến giữa hồ thì mình thấy hơi lo, không biết cậu con trai mình có chèo vào được không, vì lúc này anh chàng đã mỏi tay. May thay, nhờ sự động viên và hướng dẫn của mẹ, chàng đã tự trèo vào bờ và quay lại khu vực hồ bơi để tự thưởng thức cho mình bằng cách ngồi massage dưới dòng thác. Ở đây cũng có rất nhiều chỗ độc đáo để chụp hình, lưu giữ những tấm hình với gia đình, bạn bè, đồng nghiệp làm kỷ niệm. Tạm biệt nơi này, chúng mình lại di chuyển đến địa điểm mới. Địa điểm tiếp theo đó chính là vườn quốc gia Cát Tiên. Lúc này đã là 5:30 chiều. Chúng tôi kéo hành lý qua phà để vào khu vực vườn quốc gia, nơi chúng tôi sẽ nghỉ đêm. Quan sát xung quanh, chỉ có một chiếc phà hoạt động. Sau khi đón khách từ bờ bên kia, phà di chuyển qua bờ bên này để trả khách và đón những khách mới. Không gian yên bình nơi đây trở nên náo nhiệt hơn bởi tiếng cười đùa râm rả của nhóm chúng tôi. Đây là một nhánh của con sông Đồng Nai. Lúc này trời đã chập choạng tối, làm cho cảnh sông nước không còn trong xanh như ban ngày. Tuy nhiên, mọi người đều cảm thấy thư thái và dễ chịu trước cảnh vật thanh bình ở đây.
Chúng tôi tập trung tại trụ sở Vườn Quốc gia Cát Tiên để chờ trưởng đoàn sắp xếp phòng cho từng nhóm gia đình. Tại đây, các bạn có thể thấy các bản giới thiệu, hướng dẫn về các tuyến tham quan hệ thực vật, động vật, khu khảo cổ và các loại hình dịch vụ đa dạng. Vườn Quốc gia Cát Tiên cung cấp dịch vụ lưu trú tại hai khu vực trung tâm vườn và Bào Sấu, cách trung tâm 14 cây số. Ngoài ra, bên ngoài vườn có các homestay. Chúng tôi chọn lưu trú ở trung tâm vườn, nơi các phòng được đặt tên theo các loài động vật và thực vật rất thú vị như công xanh, hồng hoàng, cáo đỏ, voi, bò tót, ngọc lan. Giá phòng dao động từ 400.000 đồng đến 650.000 đồng. Ba mẹ con mình chọn phòng bò tót, loại phòng có 2 giường đơn. Sau khi tắm rửa sạch sẽ, mọi người tập trung ở nhà hàng Tre Vàng. Đây cũng sẽ là địa điểm ăn sáng của chúng tôi vào ngày mai. Đa phần mọi người đều khen ngợi đồ ăn ở đây rất ngon. Tiếp theo, chúng tôi trải nghiệm tour xem thú đêm hoang dã, di chuyển bằng xe chuyên dụng trên chặng đường 12 cây số trong 1 giờ quanh vườn quốc gia. Theo lời hướng dẫn viên, tùy theo mùa và thời tiết, cộng thêm một chút may mắn, khách tham quan có thể gặp bò tót. Tuy nhiên, đàn chúng tôi có lẽ chưa gặp may mắn khi chỉ thấy những đàn nai rừng đang tìm kiếm thức ăn trong đêm. Qua ánh đèn pha, chúng tôi chỉ nhìn thấy những đốm sáng từ mắt nai và phải dùng điện thoại để zoom cận cảnh mới thấy được hình ảnh của chúng. Mặc dù vậy, đây vẫn là một trải nghiệm rất thú vị, các bạn nên thử. Đã đến lúc quay về phòng nghỉ ngơi để nạp lại năng lượng cho hành trình sáng mai thôi nào. Lúc này là 7 giờ sáng, trời mát mẻ, không khí trong lành và không gian yên bình với tiếng chim hót líu lo.
Chúng tôi dùng điểm tâm tại nhà hàng Tre Vàng. Ngay sát nhà hàng có một khoảng không gian rộng rãi cho bọn trẻ vui chơi với xích đu, leo trèo, vượt chướng ngại vật. Bạn có thể dễ dàng quan sát và trông chừng bọn nhỏ từ đây. Sau bữa sáng, chúng tôi đến địa điểm cho thuê xe đạp nằm đối diện nhà hàng và bắt đầu hành trình khám phá tuyến tham quan hệ thực vật trong rừng. Hành trình đạp xe xuyên rừng mang lại cho tôi cảm giác thư giãn và sảng khoái hiếm có. Đã lâu lắm rồi tôi mới có cơ hội hòa mình vào thiên nhiên trong lành như thế này. Con đường mòn trải dài giữa hai hàng cây xanh mướt, bóng cây che rập lối đi giúp tôi thoát khỏi những ồn ào của cuộc sống thường nhật. Hít thở bầu không khí trong lành, làn gió mát lướt nhẹ trên da. Tôi cảm nhận rõ sự bình yên trong tâm hồn khi lắng nghe tiếng chim hót, tiếng lá cây xào xạc dưới bánh xe. Mọi căng thẳng và lo toan như tan biến, nhường chỗ cho sự thoải mái và thích thú. Ngoài ra, bạn cũng có thể di chuyển bằng ô tô chuyên dụng, có hướng dẫn viên đi cùng để giới thiệu về các điểm tham quan và giúp bạn hiểu thêm về cuộc sống của các loài động thực vật. Tuy nhiên, nhóm đạp xe của chúng tôi cũng may mắn phát hiện ra một hướng dẫn viên tự nhiên, không kém phần chuyên nghiệp và duyên dáng. Nếu mà chúng ta muốn đi tiếp km như thế nào thì nếu mà đi quay về thì là 2 km trở về trụ sở quốc gia. Chúng muốn đi thêm nó chỗ khác rời thì chúng ta đi 4 km. Và muốn đi xa hơn nữa về cái đất nước này thì 15 km. Tùy các bạn chọn. 15 cây. Những thước phim và tấm hình chúng tôi ghi lại khi đạp xe cũng thật thú vị và hào hứng. Dù bạn chọn di chuyển bằng phương tiện gì, tại mỗi điểm tham quan, bạn đều có thể dừng lại và đi bộ từ 100 đến 300 mét để chiêm ngưỡng hệ sinh thái, các loài động thực vật và cảm nhận sự gần gũi với thiên nhiên. Chúng tôi đang trên đường đi bộ đến chỗ cây tung 400 tuổi, một trong những điểm check-in nổi tiếng ở rừng Cát Tiên. Cái phần rễ nổi này gọi là bệnh về. Chiều cao tối đa của sẽ được 6 mét. Bệnh về thì thường người ta sẽ khai thác để sử dụng làm rất độc này, đàn guitar này. Đặc trưng là sẽ làm những cái loại đàn bằng gỗ thì sẽ là sử dụng cái rễ của cái bệnh về này. Dạ đúng rồi, cái đấy gọi là rễ nổi. Rễ nổi người ta gọi là bệnh về đó.
vườn mình rất là nhiều ha, nhưng mà vườn mình những cái cây tung này, cây họ bứa, cây họ dầu là phổ biến trong khu vực rừng phía Nam mình nhá. Phần thân của nó sẽ càng vô lõi nó sẽ càng mềm xốp, thì thường người ta sẽ khai thác để làm cái thuyền đục ngọc này, làm khi xưa thì ở đây sẽ có thuyền đục ngọc đầu tiên cơ mà không, họ thường đốn cái cây này để làm quan tài anh chị. Tại vì càng vô lõi nó càng mềm thì người ta lên đốn người ta nạo cho nó dễ. Cây này nó là cây rễ chùm và cây lá theo mùa, tức là anh chị mình đi vào tháng 12 đến tầm tháng 4 Rồi nó sẽ được quả hoàn toàn luôn. Rồi đừng chọc em Cảm giác thôi. như cái cây chết rồi dùng là nó khoảng 4 năm tháng, vì nó là rễ chùm, nó không có thể đâm sâu xuống lớp đất đá nó lấy nước được. Mùa khô không có nước thì nó sẽ rụng để nó bớt dinh dưỡng với cây luôn. Dạ đúng rồi, nó là dạng rễ nổi đấy ạ. Đó, đặc trưng không phải là cái cây này là nó có ba chứ mình cái cây này đâu, mà tất cả các cây tung. Ngoài ra, các bạn cũng có thể tìm hiểu thêm về các họ thực vật khác như họ na, họ tung, họ trung quân. Đây là cây thiên tuế cổ thụ, cũng có tuổi đời hàng trăm năm. Ở một địa điểm khác, bạn có thể trải nghiệm đi cầu khỉ qua một dòng suối nhỏ rất thơ mộng. Đã đến lúc chúng tôi phải tạm biệt nơi đây. Chuyến đi năm Cát Tiên khép lại, lòng chúng tôi tràn đầy những kỷ niệm đẹp. Tạm biệt những con đường rợp bóng cây, những âm thanh bình yên của rừng già. Dù hành trình không dài, nhưng đã giúp chúng tôi cảm nhận lại sự tĩnh lặng và giản dị trong cuộc sống. Hẹn một ngày không xa, chúng tôi sẽ trở lại nơi này để thêm một lần nữa hòa mình với thiên nhiên hoang sơ, trong lành.